Năm 1956, giữa vùng núi hiểm trở của xã Hóa Sơn, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, một trận lũ lớn đã cuốn trôi những lớp bùn đất vốn nằm yên trong lòng núi. Khi từng lớp bùn đất này dần trôi đi, người ta thấy những mảnh vàng dần xuất hiện. Một cô gái đã phát hiện ra số vàng này trên một bãi đất bồi gần khu vực chảy xã Hóa Sơn. Khối lượng vàng được xác định là 240 kg, bỏ đầy 5 cái nong phơi lúa. Trên mặt mỗi mảnh có khắc chữ Đại. Số vàng khổng lồ này là của ai? Tại sao nó lại nằm ở vùng núi này, một xã biên giới giáp Lào đặc biệt khó khăn, nơi người dân chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số, nơi khó ai có đủ điều kiện để sở hữu số tài sản lớn đến như thế? Những nghi vấn này mở ra một giả thuyết liên quan đến hành trình của vua Hàm Nghi. Trong thời kỳ chống Pháp, vua Hàm Nghi từng rời Tân Sở, Quảng Trị và di chuyển về các vùng núi thuộc Quảng Bình để tiếp tục phong trào Cần Vương. Vùng núi Hóa Sơn chính là nơi vua từng ẩn náu trước khi bị quân Pháp bắt và đẩy sang châu Phi. Số lượng vàng bạc khổng lồ mà vua mang theo dường như đã được cất giữ ở đâu đó. Liệu số vàng mà người dân tìm thấy năm 1956 có liên quan đến kho báu năm xưa của vua Hàm Nghi? Lần theo các manh mối, những cuộc tìm kiếm kho báu nổ ra trong thế kỷ 20. Tuy nhiên, tất cả đều không tìm thấy nơi chứa vàng bạc nào nữa. Đến nay, sự tồn tại và vị trí kho báu của vua Hàm Nghi vẫn còn là một bí ẩn. Vậy thực hư là như thế nào? Cuối thế kỷ 19, trước sự xâm lược của thực dân Pháp, tình hình nước ta xảy ra nhiều biến động. Năm 1859, Pháp chiếm thành Gia Định và mở rộng kiểm soát vào miền Nam, gây sức ép mạnh mẽ lên triều đình nhà Nguyễn. Quân Pháp đã thiết lập một thế lực quân sự mạnh mẽ ở miền Nam và đe dọa tấn công Huế. Theo cuốn Phong trào yêu nước chống thực dân Pháp xâm lược của nhân dân Việt Nam cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, nhà Nguyễn nhận thức được những hạn chế và rủi ro nếu đối đầu trực tiếp với Pháp. Đứng trước tình hình đó, triều Nguyễn quyết định ký Hòa ước Giáp Tuất vào năm 1874, nhượng cho Pháp 6 tỉnh Nam Kỳ, công nhận quyền đi lại, buôn bán và kiểm soát Việt Nam của Pháp. Hòa ước này được xem là cách để tạm thời duy trì chủ quyền và độc lập của Việt Nam. Sau Hòa ước Giáp Tuất, vua Tự Đức chỉ định xây dựng Sơn Phòng, căn cứ quân sự nhằm chuẩn bị cho một cuộc kháng chiến lâu dài nếu quân Pháp tấn công kinh thành Huế. Vùng Cùa, Cam Lộ, Quảng Trị được chọn làm địa điểm thiết lập căn cứ trong bối cảnh áp lực từ thực dân Pháp ngày càng gia tăng. Sau khi vua Tự Đức băng hà vào tháng 7 năm 1883, hoàng tử là con nuôi Nguyễn Phúc Ưng Chân lên ngôi với niên hiệu Dục Đức. Tuy nhiên, chỉ sau 3 ngày trị vì, vua Dục Đức bị phế truất và giết hại. Năm 1883, nhận thấy vị trí Sơn Phòng ban đầu không còn đủ phục vụ kháng chiến lâu dài, nhà Nguyễn quyết định rời Sơn Phòng về Tân Sở, Quảng Trị. Hoàng đế tiếp theo được chọn là vua Hiệp Hòa, nhưng ông cũng bị bức tử chỉ 4 tháng sau khi lên ngôi. Tiếp theo, Nguyễn Phúc Ưng Đăng, 15 tuổi, lên ngôi với niên hiệu Kiến Phúc. Chỉ 8 tháng sau, vua Kiến Phúc đột tử và nhà Nguyễn chọn Nguyễn Phúc Ưng Lịch, tức vua Hàm Nghi, lên ngôi vào tháng 8 năm 1884. Ngày 2 tháng 7 năm 1885, khi quân Pháp tấn công kinh thành Huế, Tôn Thất Thuyết đã dẫn vua Hàm Nghi rút lui lên Tân Sở. Dưới sự chỉ đạo của Tôn Thất Thuyết, một lượng lớn vàng bạc, vũ khí đã được chuyển từ kho phủ nội vụ lên Tân Sở. Mục tiêu ban đầu là vận chuyển 33 tấn vàng bạc, nhưng chỉ mới vận chuyển được khoảng 11 tấn thì đã bị Pháp tấn công. Công tác vận chuyển phải dừng lại. Nhận thấy địa thế của Tân Sở không đủ để cầm cự lâu dài, Tôn Thất Thuyết quyết định đưa nhà vua lên phía thượng ngàn Đắc Rông, hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, rồi vượt sang châu Mường, Mahasay của Lào. Trong suốt cuộc hành trình này, vua Hàm Nghi và đoàn tùy tùng đã phải di chuyển qua nhiều khu vực núi rừng hiểm trở để tránh sự truy đuổi của quân Pháp. Họ đã hạ trại ở nhiều địa điểm như căn cứ Vũ Quang và núi Ấu, Hà Tĩnh. Tại khe Tá Bào, Tuyên Hóa, Quảng Bình, vào ngày 26 tháng 9 năm 1888, người theo hầu vua Hàm Nghi là Trương Quang Ngọc đã bội phản, dẫn binh giết sạch đoàn Hộ Giá, bắt vua Hàm Nghi dâng cho giặc. Quân Pháp và Dương Quang Ngọc đã lục soát nơi vua trú ngụ nhưng không tìm thấy bất kỳ kho báu nào.
Trên người vua chỉ còn lại ít bạc lẻ và vài ba tấm bản đồ được vẽ sơ sài, đánh dấu những nơi chôn kho báu. Dựa vào bản đồ này, quân Pháp đã tìm kiếm khắp nơi nhưng vẫn không xác định được vị trí chính xác. Dù thế, từ đó đến nay, đã nhiều lần người dân phát hiện một số mảnh vàng hay đồ vật quý giá được cho là kho báu của vua Hàm Nghi. Tuy nhiên, chưa ai thực sự phát hiện được kho báu khổng lồ này mà ông đã để lại. Kho báu đó liệu có thật hay không? Vị trí thực sự của nó nằm ở đâu? Liệu những mảnh vàng được tìm thấy ở các vùng núi Quảng Trị, Quảng Bình, Hà Tĩnh có phải là bằng chứng về sự tồn tại của kho báu này hay không? Hãy cùng đến với các giả thuyết. Giả thuyết đầu tiên, kho báu nằm ở một vùng Hóa Sơn, Minh Hóa, Quảng Bình. Theo báo Pháp luật Việt Nam, người dân tại vùng Hóa Sơn, Minh Hóa, Quảng Bình tin rằng kho báu của vua Hàm Nghi còn ẩn giấu đâu đó trong khu vực hẻo lánh này. Đoàn tùy tùng của vua Hàm Nghi đã ngự giá đầu tiên ở xóm Sạt, nay là tiểu khu 3, thị trấn Quy Đạt, trong 3 ngày, 3 đêm. Tại hai xã Tân Hóa và Xuân Hóa, vua phong cho 2 người dân địa phương làm chỉ huy cùng đội quân người nguồn canh gác và bảo vệ vua. Tại đây, người dân địa phương đã xây dựng một làng chiến đấu vững chắc bằng cách chặt cây vàng lô làm hàng rào quanh chỗ vua ở để bảo vệ vua và triều đình khỏi sự truy lùng của quân đội Pháp. Tuy nhiên, khi nhận được tin báo quân Pháp đang truy đuổi, vua Hàm Nghi cùng đoàn tùy tùng đã nhanh chóng rời đi ngay trong đêm. Họ chia thành 3 đoàn, hành quân về các hướng khác nhau. Một trong 3 đoàn này do Tôn Thất Thuyết chỉ huy, dẫn theo một người đóng giả vua Hàm Nghi để nghi binh. Vua Hàm Nghi thật đã được đoàn nghĩa quân người nguồn thay phiên nhau cõng đi theo con đường Pặng Chuối, leo qua dốc ải, sau đó xuống eo Lập Cập để đến Marai, xã Hóa Sơn. Đây vốn là vùng có địa thế hiểm trở, được bao quanh bởi những lèn núi đá vôi dựng đứng nên quá trình di chuyển vô cùng khó khăn. Vua Hàm Nghi ở trên đất Minh Hóa suốt 3 năm cho đến khi bị bắt. Nhiều nghi vấn cho rằng vua đã kịp giấu kho báu trước khi bị bắt. Minh Hóa, Quảng Bình chính là nơi có khả năng cao nhất vì đây là nơi ông ở lại lâu nhất. Theo báo Quảng Bình, năm 1956, một cô gái địa phương tên Quý đã phát hiện ra một lượng lớn kim loại màu vàng trên bãi đất bồi gần khu vực Chảy, xã Hóa Sơn sau một trận lũ lớn. Sau khi phát hiện, lực lượng chức năng đã thu gom được 240 kg vàng, bỏ đầy 5 cái nong phơi lúa. Trên mặt mỗi miếng có khắc chữ Đại. Vàng được gom về, tập kết rồi đem giao nộp cho nhà nước. Cũng tại xã Hóa Sơn, bà Đinh Thị Bình ở thôn Đặng Hóa đã kể lại, hồi đó bên cạnh vực chảy có một cây pằn nằng rất lớn, nhưng trong thân lại bị rỗng. Sau trận lụt lớn, cây này đổ và bị nước cuốn xuống vực sâu. Khi lũ rút đi, để lại rất nhiều vàng. Chính tôi đã nhặt được 5 chữ vàng rồi đem giao nộp và được cấp trên thưởng cho một bộ quần áo mới. Còn xã được thưởng 3 con lợn với rất nhiều lúa gạo để ăn mừng. Nhiều người cho rằng vua Hàm Nghi đã cho người giấu vàng vào trong hốc cây pằn nàng này. Trong cuốn Di tích Danh thắng Quảng Bình, lời kể có các cụ già ở Phong Nha, miền Tây huyện Bố Trạch, tiếp giáp Minh Hóa. Có 2 vợ chồng người Hoa đến sống ở vùng này. Vì không có con nên trước khi lâm chung, họ gửi cho bà con một gia phả nói rõ địa điểm chôn cất vàng ở Phong Nha. Nhiều người dựa theo cuốn gia phả này để tìm kiếm nhưng không có kho báu nào được phát hiện. Trước đó, có lời đồn rằng vào khoảng năm 1930-1932, người Pháp đã tiến hành một cuộc tìm kiếm. Lúc tìm kiếm, có rất đông dân trong vùng đến xem, nhưng quan Pháp hét lớn: "Về hết, không được ai bén mảng tới." Sau đó, khoảng 20 chiếc xe ô tô bịt kín đi qua đi lại, khiến nhiều người nghi ngờ liệu những chiếc xe này có đang chở vàng hay không. Theo báo Thanh niên, những năm 1990-1991, có một nhóm vào đào bới trong lòng sông Son, đoạn trước cửa động Phong Nha. Bấy giờ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình xác nhận đơn vị này tìm kiếm gì đó nhưng không cho tỉnh tham gia. Kết quả sau đó không rõ, nhưng một cột thạch nhũ đẹp nhất đã bị sụt xuống lấp cửa động. Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã phải chi gần 150 triệu đồng, tương đương 75 cây vàng vào thời điểm đó, để công ty xây dựng thủy lợi tỉnh chẻ cột thạch nhũ, giải phóng cửa động.
Mặc dù có nhiều người đã thử tìm kiếm kho báu theo những manh mối của những lần phát hiện vàng ở Minh Hóa, nhưng không ai thành công. Những câu chuyện về kho báu Vua Hàm Nghi vẫn tiếp tục lưu truyền cho đến ngày nay. Nhiều dân địa phương khẳng định đã từng tìm thấy những đồng tiền vàng hoặc các vật phẩm có giá trị từ thời kỳ nhà vua lánh nạn. Giả thuyết 2. Kho báu được chôn giấu rải rác trên đường đi. Trong cuộc kháng chiến chống Pháp, vua Hàm Nghi và đoàn tùy tùng đã lưu lại căn cứ ở Tân Sở, Quảng Trị khoảng 4 đến 5 ngày. Trong khoảng thời gian ngắn ngủi đó, khi quân Pháp chiếm đóng và san phẳng nơi này, việc bảo toàn kho báu trở nên vô cùng cấp thiết. Theo thông tin trên báo Công an Nhân dân, vua và đoàn tùy tùng không thể mang theo toàn bộ số bạc vàng châu báu được tập kết tại Tân Sở từ đầu năm 1885. Một phần tài sản bị quân Pháp cướp, phần còn lại có thể đã được chia nhỏ và chôn giấu tại nhiều địa điểm khác nhau dọc đường Buôn Tẩu. Một số phát hiện khảo cổ và hiện vật đã chứng minh cho giả thuyết này. Theo báo Giáo dục Việt Nam, tại thôn 5, xã Hải Phúc, huyện Đắk Rông, Quảng Trị, Bảo tàng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện một chiếc mâm đồng lớn chạm hình 2 con rồng 5 móng cùng với các chữ Hán Phúc, Lộc, Thọ, Khang, Ninh. Chiếc mâm không chỉ có giá trị nghệ thuật mà còn có thể là một phần trong kho báu được chôn giấu của nhà vua. Tiếp theo, vào Giáp Tết Nguyên đán năm 2007, nhà báo Văn Cầm Hải và nhóm làm phim thời sự của VTV1 khu vực Thừa Thiên Huế đã phát hiện và quay được một loạt những di vật của vua Hàm Nghi tại xã Phú Gia, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh. Những di vật này bao gồm một cặp kiếm, 6 hoàng bào, một cặp voi vàng và một số cau, trầu vàng, vẫn được gìn giữ nguyên vẹn trong một miếu thờ có 3 chìa khóa do 3 người cất giữ. Những đồ vật này được nghi ngờ là tài sản mà vua Hàm Nghi để lại. Một khám phá khác xảy ra vào giữa tháng 4 năm 2003 khi một nhóm trẻ chăn trâu tại hang Lèn, xã Văn Hóa, huyện Tuyên Hóa, Quảng Bình tình cờ phát hiện một chiếc cháp gỗ khắc chữ Hán và hoa văn nhũ vàng. Bên trong cháp có một quả cau bằng kim loại màu đen, 2 lư hương bằng đồ đồng và 2 chìa khóa cổ. Các hiện vật này được Sở Văn hóa thông tin, thu giữ và giám định, nghi là một phần trong kho báu khổng lồ. Như vậy, những phát hiện đều nằm rải rác ở những nơi mà vua đi qua trong 3 tỉnh Quảng Trị, Quảng Bình, Hà Tĩnh. Điều này chứng minh phần nào rằng kho báu có thể đã được cất giấu rải rác trên đường chạy trốn của vua. Giả thuyết 3. Kho báu của vua Hàm Nghi không có thật. Những phát hiện về kho báu ở vùng núi Hóa Sơn, Minh Hóa hay rải rác trên đường Buôn Tàu của vua đều có số lượng nhỏ lẻ. Nếu so với con số 11 tấn mà vua và đoàn tùy tùng mang theo thì vẫn không quá đáng kể. Những cuộc tìm kiếm kho báu sau đó đều không thu được kết quả nào. Thậm chí, ông Nguyễn Hồng Công, một người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, đã dành 30 năm nghiên cứu và đào hầm trên núi Mã Cú, Hóa Sơn, Minh Hóa, Quảng Bình nhưng vẫn không tìm thấy dấu vết nào. Theo báo Quảng Bình, ông Đinh Tiến Hùng, một nhà nghiên cứu cao tuổi ở thị trấn Quy Đạt, Minh Hóa, Quảng Bình, cho rằng chẳng còn kho báu nào của vua Hàm Nghi ở xã Hóa Sơn cả. Ông tin rằng tấm bản đồ từ vua Hàm Nghi chỉ là một chiêu đánh lừa nhằm bảo vệ tài sản trước sự truy đuổi của quân Pháp. Thực tế là trong thời điểm bị truy đuổi, vua Hàm Nghi và quan quân không có đủ thời gian và điều kiện để chôn giấu kho báu. Hơn nữa, trong hành trình bí mật qua những vùng rừng hiểm trở, việc mang theo khối lượng tài sản lớn như vậy là điều không thể. Kho báu có thể đã bị quân Pháp chiếm giữ và hiện đang ở trên đất Pháp. Theo giả thuyết này, một tài liệu từ nhà truyền giáo người Pháp Henri de Pirie đăng trên tạp chí Tạm Dịch là bản tin của những người bạn Huế xưa vào năm 1914 cho biết trước khi rút binh khỏi thành Huế, vua Hàm Nghi đã chuyển giao kho báu của Hoàng cung ra phía Bắc. Kho báu này được ước tính khoảng 950 thùng, trong đó có 400 thùng chứa vàng và 150 thùng chứa bạc. Tuy nhiên, do sự truy đuổi gắt gao của Pháp, vua chỉ mang theo 100 thùng, phần còn lại được cho là bị chôn giấu. Sau khi vua Hàm Nghi chạy trốn, tài sản và báu vật của triều đình Huế bị thất thoát rất nhiều, chủ yếu do cướp phá của quân lính Pháp. Cuộc thất thoát này kéo dài 2 tháng sau khi kinh đô Huế bị thất thủ vào tháng 7 năm 1885. Vua Đồng Khánh nhiều lần đòi lại kho báu bị cướp nhưng không thành công. Nhiều vật phẩm quý giá của triều đình nhà Nguyễn đã lọt vào tay người Pháp. Có thể điều này đã dẫn đến việc thổi phồng về kho báu của vua Hàm Nghi. Và liệu giả thuyết này có phải do người Pháp dựng lên hay không cũng là một câu hỏi nhiều người cân nhắc đến.
Đã gần một thế kỷ kể từ ngày vua Hà My qua đời tại Algeria, kho báu mà ông mang theo trong lúc nguy nan vẫn còn là một ẩn số. Quý vị nghĩ gì về các giả thuyết này?